Mẹ ơi, tối nay con có thể ngủ cùng mẹ không? Cậu bé 5 tuổi lần đầu tiên cảm nhận được tình yêu của mẹ. Hào hứng hỏi ngay. Tất nhiên là được rồi. Nếu vậy, nặc nặc tắm xong thì qua tìm mẹ nhé. Hằng Hằng vui vẻ kéo Uyển Uyển đi tắm. Đợi Lương Tiểu Chi tắm xong quay lại. Hai đứa ngoan ngoãn nằm hai bên Lưu Tiểu Anh. Lưu Tiểu Anh hôn lên trán Uyển Uyển, rồi lại hôn Hằng Hằng. Chúc các con ngủ ngon. Mẹ vừa hôn mình rồi. Mẹ thơm quá. Hai nhóc nhìn nhau một cái, nhìn thấy niềm vui trong mắt đối phương. Mẹ ơi, chúc mẹ ngủ ngon. Sáng hôm sau, Bình Minh vừa Lưu Tiểu Anh vừa dắt hai đứa nhỏ rửa mặt xong. Thím Trương, người giúp việc mà Thịnh Thế Vũ thuê, đã đến. Sau khi chào Lưu Tiểu Anh, nhìn thấy hai đứa trẻ, không kìm được mà khen ngợi. Cô Lưu, hai đứa trẻ nhà cô thật sự rất xinh đẹp đấy. Dễ thương quá, chào thím Trương ạ. Thím Trương nghe xong tim như tan chảy, liền tự nguyện vào bếp làm bữa sáng. Đợi Lương Tiểu Chi ăn xong bữa sáng, Lưu Tiểu Anh dặn dò Lương Tiểu Chi, các con ngoan ở nhà nhé, có chuyện gì thì gọi cho mẹ. Hôm nay mẹ phải đến công ty báo cáo, các con không được gây chuyện gì đâu đấy. Phải nghe lời thím Trương, cũng không được chạy lung tung. Nghe rõ chưa? Dạ, mẹ ạ, con biết giữ mình mà, không gây chuyện đâu. Thịnh Thế Vũ lái xe đến đón Lưu Tiểu Anh. Hai đứa nhỏ nhìn theo chiếc xe dần biến mất, trông chúng có vẻ lưu luyến vô cùng. Vào buổi sáng, Lưu Tiểu Anh gặp gỡ vài vị lãnh đạo cấp cao của công ty. Sau đó cùng Thịnh Thế Vũ trở về văn phòng. Em vẫn thích làm việc phía sau hậu trường hơn. Ha ha ha, không ngờ em còn mắc chứng ngại xã hội nữa à. Em chỉ không thích xã giao thôi. Có gì khác nhau đâu. Dù sao thì tình trạng này của em sau này cũng phải thay đổi. Việc mở rộng kinh doanh tại thị trường nội địa lần này, rất nhiều dịp cần em xuất hiện. Nói thử xem, tình hình trong nước hiện giờ thế nào? Người phát triển sản phẩm tam vấn chính là em. Lần này, vài công ty hàng đầu trong nước đều có ý định hợp tác với chúng ta. Trong đó bao gồm cả 5 gia tộc lớn. Kể cả tập đoàn Đế Thị. Tập đoàn Đế Thị thì em không cần nhắc. Anh biết mà, nên từ đầu anh đã từ chối giúp em rồi. 4 gia tộc còn lại cũng khá tốt. Đặc biệt là nhà họ Cố, rất có thành ý. Vị tổng giám đốc Cố Vân Tranh của họ trong thế hệ trẻ, thực lực thuộc hàng tắp. Danh tiếng cũng không kém cạnh. Bắc Thần nghe nói em về, còn chân thành mời em tham dự buổi tiệc thương mại mà họ tổ chức. Thời gian là tối nay. Muốn mở rộng mối quan hệ trong nước, đây là cơ hội rất tốt. Thôi được, vậy em sẽ đi một chuyến. Được, để anh bảo người chuẩn bị váy dạ hội. Tối nay em đi tham dự. Chồng cũ của em chắc sẽ không đến chứ? Chắc là không. Dù sao thì nhà họ Cố và nhà họ Đế có cạnh tranh kinh doanh, quan hệ không mấy tốt đẹp. Nghe vậy Lưu Tiểu Anh mới cảm thấy yên tâm. Trong dinh thự đệ gia, hai đứa trẻ ăn sáng trong im lặng. Lúc này quản gia bước tới báo cáo. Thiếu gia, phu nhân, tiểu thư Hà Lưu đã đến. Vừa dứt lời, Tống Lệ Thanh, người vẫn còn phong thái quý phái, bước vào. Ôi trời, bảo bối của bà. Uyển Uyển, Hằng Hằng. Nghe nói hôm qua hai đứa bỏ nhà đi, còn khiến người ta tìm mãi. Thật sự làm bà sợ muốn chết. Nhanh để bà xem thử hai đứa có bị thương không. Hai đứa nhỏ chưa kịp phản ứng, vẫn đang ăn ngon lành. Nhưng ngay giây sau, cơ thể đột nhiên bị nhấc bổng lên, bị bề xuống đất. Miệng Tình Tình còn đầy thức ăn. Tống Lệ Thanh cẩn thận và lo lắng nhìn Lương Tiểu Chi. May mà hai đứa không sao. Nếu có chuyện gì xảy ra, bà biết phải làm sao đây? Để Bắc Thần liếc mắt nhìn mẹ, đồng thời nhìn thấy Lưu Uyển Nguyệt vừa bước vào phía sau. Anh nhíu mày nhẹ, Bắc Thần. Việc này tốt đẹp gì mà kể cho mẹ tôi nghe? Làm vậy để làm gì? Xin lỗi, sáng nay khi tôi đến thăm cô, không cẩn thận lỡ miệng. Vĩ Thần, anh đừng giận. Anh trách Uyển Nguyệt làm gì? Cô ấy cũng chỉ lo lắng cho bọn trẻ thôi mà. Điều này cũng sai à? Nhắc đến chuyện này, tôi còn chưa nói anh nữa đấy. Tôi đã sớm khuyên anh sớm ổn định gia đình rồi. Nếu trong nhà có một người vợ, nhưng đứa trẻ yêu quý của tôi cũng sẽ không bỏ nhà đi. Bản thân anh vẫn chưa biết tự kiểm điểm lại mình sao? Chính vì anh quá bận rộn, suốt ngày chỉ biết lao đầu vào công việc,
không quan tâm đến bọn trẻ. Chúng mới hành động như vậy. Đệ Bắc Thần lười chẳng buồn để ý tới họ. Rõ ràng hai đứa nhỏ rời nhà đi chỉ vì không muốn gần Lưu Uyển Nguyệt. Chúng chống đối cô ta rõ ràng. Phía bên cạnh, Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình, ánh mắt chăm chú nhìn chằm chằm vào Lưu Uyển Nguyệt, trong ánh mắt thoáng qua vẻ khinh thường. Chính cái người xấu xa này, năm xưa đã cướp mất vị trí tiểu thư của mẹ, chiếm chỗ không chịu rời đi, thậm chí còn vu oan cho mẹ, khiến mẹ phải một mình vất vả ở nước ngoài. Hôm qua cha nói không cho người phụ nữ này vào cửa, hóa ra là giả dối. Có Tống Lệ Thanh đứng sau ủng hộ. Lưu Uyển Nguyệt cảm thấy lòng nhẹ nhõm hơn nhiều, nhưng vẫn giả vờ dịu dàng khuyên nhủ. Anh, cô đừng giận nữa. Là do cháu chưa làm tốt. Không phải lỗi của Bắc Thần đâu. Cô muốn trách thì trách cháu đi. Chỉ có cô là bênh vực anh ta thôi. Xem xong bọn trẻ rồi. Hai người có thể về được rồi. Vừa nói chưa được hai câu, đã đuổi người ta đi rồi. Cô còn chuyện gì nữa không? À đúng rồi. Tôi nghe nói bác sĩ quốc tế nổi tiếng bí ẩn Aleder tối nay sẽ tham dự buổi tiệc của nhà họ Cố. Có thật không? Đúng là có chuyện này. Sao cô lại hỏi về ông ấy? Tất nhiên là vì vết thương ở chân của Uyển Nguyệt rồi. Tối nay anh dẫn Uyển Nguyệt đi dự tiệc đi. Chân cô ấy bị thương nhiều năm rồi mà vẫn chưa khỏi. Nhân tiện nhờ bác sĩ khám lại giúp cô ấy một lần. Ông ấy chính là thần y mà. Chắc chắn sẽ chữa khỏi cho Uyển Nguyệt. Những kẻ xấu xa này cư nhiên muốn nhờ mẹ chữa chân cho người phụ nữ kia. Bà nội này có bị hỏng đầu không? Đệ Bắc Thần cũng nhíu mày, đang định từ chối. Nhưng Tống Lệ Thanh đã nhanh miệng hơn. Năm xưa, người phụ nữ độc ác đó đã đẩy Uyển Nguyệt xuống lầu, tạo nên hậu quả không thể cứu vãn như bây giờ. Nói nghiêm túc thì, chuyện này, gia tộc họ Đệ cũng có trách nhiệm. Vậy nên sao có thể không quan tâm được? Hơn nữa, Uyển Nguyệt là một cô gái tốt như vậy. Làm sao có thể để cô ấy đi lại khó khăn suốt đời? Anh thật sự nhận tâm nhìn cô ấy như vậy sao? Mẹ thề. Trẻ con vẫn còn ở đây mà. Ba làm gì vậy? Anh, chuyện cũ rồi, đừng nhắc nữa. Tôi nói vài câu thì sao? Đây vốn dĩ là sự thật. Không nhắc chuyện trước đây cũng được. Nhưng tối nay anh nhất định phải dẫn tôi đến. Việc này cứ quyết định như vậy đi. Tối nay tôi sẽ đi chữa bệnh tại buổi tiệc. Anh có thể tự mình đề nghị. Ý tứ rõ ràng. Xem như đồng ý dẫn cô ta đi rồi. Thấy vậy, không khỏi nhếch mép cười. Nụ cười dần sâu hơn. Hai đứa nhỏ tức đến nghiến răng. Tên cha tồi tệ của Nhiên vẫn thích hoa sen trắng. Lưu Vũ Nam lập tức ra hiệu cho em gái. Lưu Vũ Tình ngay lập tức hiểu ý. Giả vờ trèo lên ghế. Kết quả khi sắp ngồi xuống, chiếc váy cũ bất ngờ tuột ra, làm đổ hết cốc trên bàn. Sữa đổ lên quần của Đệ Bắc Thần. Đệ Bắc Thần vốn có chứng sạch sẽ nặng. Thế mà lần đầu tiên lại vội đỡ con gái. Sao lại bất cẩn như vậy? Có bị thương chỗ nào không? Uyển Uyển không sao chứ? Sao lại bất cẩn thế? Lưu Uyển Nguyệt bước tới, giả vờ lo lắng. Bị bẩn hết rồi. Để chị giúp em lau, tôi giúp bạn lau nhé. Lưu Vũ Tình thấy người phụ nữ xấu xa định chạm vào mình, liền giơ tay hất ra ngay lập tức. Không ngờ Lưu Uyển Nguyệt không đứng vững, ngã sấp xuống đất. Miệng còn kêu thảm thiết, tôi đâu có dùng sức. Người phụ nữ xấu xa này cư nhiên muốn vu oan cho tôi, thật đáng ghét. Lưu Vũ Nam cũng ngây người, không khỏi nhéo mắt nhìn người phụ nữ dưới đất. Trò ngã giả này thật sự quá lộ liễu. Cô à, chân cô không tiện, thì đừng cố gắng tiến lên nữa. Không thì bà nội và cha sẽ nghĩ là em gái đẩy cô đấy. Lời này khiến Lưu Uyển Nguyệt cứng đờ khuôn mặt. Đúng là anh ta đang nghĩ vậy. Tốt lắm, tôi không có ý đó đâu. Nói xong, Lưu Uyển Nguyệt cố gắng đứng dậy, nhưng lại giả vờ như không thể đứng lên được. Mục đích rất rõ ràng, chính là hy vọng Đệ Bắc Thần sẽ đỡ cô một tay. Đệ Bắc Thần nhìn về phía cô ta, nhưng Lưu Vũ Tình lại bật khóc. Sao vậy? Uyển Uyển bị ngã rồi à? Để cha xem nào. Lưu Vũ Tình trông đáng thương vô cùng, chỉ vào vị trí cổ tay, gợi ý im lặng. Cha ơi, Uyển Uyển ngoan, đừng khóc nữa. Diễn xuất của em gái cũng quá đỉnh rồi đấy. Xem ra, những bộ phim truyền hình mà cô ấy hay xem hàng ngày của không uổng phí.
Lưu Huyền Nguyệt thấy vậy, chỉ có thể rời khỏi dinh thự Đệ Cảnh An trong sự bối rối. Đệ Bắc Thần an ủi hai đứa nhỏ xong, ngồi xe rời đi. Anh trai, cha tối nay sẽ dẫn người phụ nữ xấu xa kia đến buổi tiệc. Mẹ liệu có bị bắt nạt không? Đừng coi thường mẹ. Mẹ đâu dễ bị bắt nạt như vậy. Nếu em không yên tâm, anh sẽ hack vào hệ thống camera giám sát của bữa tiệc nhà họ Cố. Nếu họ thật sự bắt nạt mẹ, sau này chúng ta sẽ trả thù cho mẹ. Buổi tiệc lớn lúc 8 giờ tối. Lưu Tiểu Anh đứng giữa đám đông chen chúc. Bên cạnh cô, Cố Vân Tranh bị một nhóm khách mời vây quanh. Lúc này, phía cửa đột nhiên có sự xôn xao. Nhìn kìa! Đó chẳng phải là Lưu Huyền Nguyệt và Đệ Bắc Thần sao? Đúng là Đệ Bắc Thần trông thật bảnh bao. Lưu Tiểu Anh nghe xong, không khỏi cảm thấy căng thẳng trong lòng, ngẩng đầu nhìn lên. Chỉ thấy Đệ Bắc Thần bước nhanh vào hội trường. Lưu Huyền Nguyệt dịu dàng đi bên cạnh. Phải công nhận rằng, họ đứng cạnh nhau trông thật đẹp đôi. Ai mà không biết chứ? Bao nhiêu năm nay, người duy nhất có thể đứng cạnh Đệ Bắc Thần chỉ có Lưu Huyền Nguyệt. Chủ trì buổi tiệc, Cố Vân Tranh lịch sự bước tới. Không ngờ anh Đệ lại đại giá Quang Lâm. Hiếm khi náo nhiệt thế này, nên ghé qua xem thử. Cô thiếu gia không phiền chứ? Cô thiếu gia, làm phiền rồi. Nghe nói bác sĩ Aledel sẽ tham dự tối nay. Cho nên Bắc Thần đặc biệt đến đây để tìm bác sĩ giỏi cho tôi đấy. Không mời mà đến. Đừng trách móc gì nhé. Sao có thể chứ? Thật sự là một người rất tình cảm đấy. Aledel đã đến chưa?